Ừ. Ngon quá à. Dâu tây nha, ăn như vậy rất là tiện luôn, không cần gọt hay gì nữa hết trơn, mở ra là ăn liền rồi. Chua chua ngọt ngọt. Ừ. Có ổi nè, mơ, dứa, đào vàng, dâu tây và mận đó mọi người, đủ thứ luôn. Ăn thử miếng ổi nha, ổi ruột đỏ. Thơm á, thơm với mùi ổi chín đó mọi người. Muốn ăn trái cây xay dẻo ngon thì đã có ăn vặt Ba Đa Bển nha.